Số mắc mới COVID-19 giảm còn gần 128.000 ca tại 62 tỉnh thành. Ngày 23 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 127.883 ca mắc mới COVID-19 với 89.186 F0 cộng đồng. Số mắc mới ở Hà Nội giảm sâu, còn hơn 13.000 trường hợp. Tính từ 16 giờ ngày 22 tháng 3 đến 16 giờ ngày 23 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 127.883 ca nhiễm mới, trong đó 5 ca nhập cảnh và 127.878 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.853 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 89.186 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước dù ca mắc mới giảm sâu, còn 13.005 trường hợp, tiếp đó là Phú Thọ 5.307, Nghệ An 4.425, Lạng Sơn 4.408, Bắc Ninh 4.398, Lào Cai 4.149, Hải Dương 4.034, Bắc Giang 3.997, Yên Bái 3.993, Vĩnh Phúc 3.577, Đắk Lắk 3.479, Sơn La 3.321, Quảng Bình 3.175, Thái Bình 2.976, Hà Giang 2.934, Bến Tre 2.870, Tuyên Quang 2.856, Hưng Yên 2.740, Quảng Ninh 2.688, Cà Mau 2.678, Thái Nguyên 2.666, Hòa Bình 2.607, Cao Bằng 2.444, Bình Định 2.348, Điện Biên 2.319, Lâm Đồng 2.247, Vĩnh Long 2.172, Bắc Cạn 2.039, Quảng Trị 1.918, Lai Châu 1.903, Hà Nam 1.759, Thành phố Hồ Chí Minh 1.582, Tây Ninh 1.569, Bình Phước 1.532, Bình Dương 1.457, Nam Định 1.389, Trà Vinh 1.313, Kon Tum 1.234, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.132, Đắk Nông 1.052, Ninh Bình 1.032, Hải Phòng 965, Hà Tĩnh 998, Thanh Hóa 935, Quảng Ngãi 897, Phú Yên 896, Khánh Hòa 819, Đà Nẵng 712, Thừa Thiên Huế 658, Bình Thuận 651, Quảng Nam 361, Bạc Liêu 254, An Giang 188, Long An 178, Đồng Nai 136, Kiên Giang 125, Cần Thơ 124, Đồng Tháp 78, Ninh Thuận 65, Sóc Trăng 60, Hậu Giang 44, Tiền Giang 10. Ngày 23 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Tuyên Quang đăng ký bổ sung 12.954 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 146.192 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.479.751 ca nhiễm, đứng thứ 14 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 85.790 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.472.072 ca, trong đó có 4.658.453 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.217.105, Thành phố Hồ Chí Minh 586.910, Bình Dương 364.978, Nghệ An 360.496, Hải Dương 326.098. Về tình hình điều trị, trong ngày có 192.465 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 4.661.270 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.764 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.171 ca, thở oxy dòng cao HFNC 228 ca, thở máy không xâm lấn 71 ca, thở máy xâm lấn 289 ca, ECMO 5 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 3 ghi nhận 61 ca tử vong tại Bạc Liêu 5, Bình Dương 4, Hà Nội 4, An Giang 3, Đồng Nai 3, Lâm Đồng 3, Lào Cai 3, Quảng Ninh 3, Bắc Cạn 2, Bến Tre 2, Cần Thơ 2, Đắk Lắk
2. Hà Giang 2. Khánh Hòa 2. Nam Định 2 ca trong 2 ngày. Quảng Bình 2. Thành phố Hồ Chí Minh 2. Bình Thuận 1. Đắk Nông 1. Điện Biên 1. Đồng Tháp 1. Gia Lai 1. Hà Tĩnh 1. Kiên Giang 1. Quảng Nam 1. Sóc Trăng 1. Tây Ninh 1. Thái Nguyên 1. Thanh Hóa 1. Trà Vinh 1. Tuyên Quang 1. Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 67 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 22 tháng 3 có 1.115.043 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 203.144.374 liều.